thị trấn Mỏ Cày Nam. Ê gọi ba, gọi Thư coi pháo hoa nè. Thư, Thư.
Lẹ đến dùm kìa. Chưa hết. Sao em cu ra coi. Em mới ra cho nó coi dưới. Rồi vậy. Còn 7 phút nữa mới hết, 15 phút, bắn 15 phút á. Em mới dạy cho nó coi với đi. Đây còn 6 phút nữa đó, vô sắp cái dạy cho nó coi với. Kìa, dùm người kìa, người chi tiếng kìa. Em mới dạy cho nó coi cái năm đầu tiên nó coi nó qua chứ. Quá đẹp.